6 sự việc gây chấn động làng giải trí Hàn Quốc. Ở vị trí thứ 6 là sự việc gian lận của Series Produce. Series Produce là chương trình truyền hình thực tế của kênh Mnet tại Hàn Quốc, được tổ chức một năm một lần để chọn ra nhóm idol từ phiếu bầu của khán giả. Các gương mặt nổi tiếng bước ra từ show này có Chung Ha của mùa 1, người vừa đoạt 2 giải tại Mama 2019. Mùa 2 có Kang Daniel Center quốc dân, từ một anh chàng có phần mũm mĩm, không mấy nổi bật, sau một năm ra mắt đã mở công ty riêng. Không thể phủ nhận tài năng của những nghệ sĩ trên, nhưng sau cánh gà, không ít nhân tài bị đối xử bất công. Scandal bắt đầu vào giữa tháng 7 năm 2019. Trong tập cuối của mùa 4, khi công bố số phiếu bầu, cư dân mạng tinh ý phát hiện cách biệt số phiếu giữa mỗi thực tập sinh là bội số của 7.494,5 và việc những cái tên nổi bật thường có thứ hạng cao và lượng fan đông đảo bị rớt hạng, thay thế bằng những cái tên lạ gây nên sự nghi ngờ. Fan hâm mộ cực kỳ bất bình do Kim Min Kyu, anh chàng đẹp nhất mùa 4, và Lee Jin Hock, nhóm trưởng tài năng đã từng ra mắt của Uptension, khi cả hai đều bị loại. Cảnh sát đã vào cuộc điều tra và tiến hành bắt giữ đạo diễn chính của series là ông An Chun Yeon với nghi án cố gắng tiêu hủy bằng chứng là tin nhắn điện thoại và giấy tờ liên quan. Trang Dispatch đưa tin đạo diễn này đã ăn uống vui chơi tại các quán bar với số tiền lên đến 46,8 triệu won, tương đương 908 triệu Việt Nam đồng từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 7 năm 2019, được tài trợ bởi quỹ ăn chơi từ nhiều công ty, trong đó có Starship và William. Trung Dong So, người dừng lại ở vị trí thứ 36 của mùa 2 khi được đài MBC phỏng vấn cho biết, có 2 thực tập sinh đã giúp đỡ những người bạn khác trong quá trình tập nhảy. Thế nhưng khi phát sóng, Mnet đã edit như thể chỉ có một người đứng ra giúp đỡ và người kia có vẻ như chẳng làm gì cả. Người xem chỉ nhìn thấy một thực tập sinh đang dạy nhảy cho các bạn khác, có cảm tình rồi vote cho cậu ấy. Trong khi đó, người còn lại không nhận được bất kỳ sự chú ý nào. Chúng tôi nhận thấy những chuyện như vậy xảy ra rất nhiều lần. Hiện tại thì ông An Chun Yeon đã nhận tội thao túng kết quả của mùa 3 và mùa 4, đồng thời xác nhận gian lận xếp hạng 2 mùa đầu tiên. Ngoài ra thì giám đốc sản xuất Mnet Kim Jong Pung và phó chủ tịch công ty Starship cũng đã nhận tội gian lận. Vì những lợi ích của mình, những người tổ chức chương trình đã bác bỏ công sức của các thực tập sinh và người hâm mộ. Không ít phụ huynh đã nhọc nhằn kêu gọi mọi người ủng hộ con mình ngoài đường phố. Tất cả đã được sắp đặt từ trước mà họ không hề biết. Và kết quả là dù được ra mắt, những nghệ sĩ vẫn bị phản đối. X1 bước ra từ mùa 4 đã bị cấm biểu diễn ở một số chương trình, các hợp đồng quảng cáo trì hoãn. IZON của mùa 2 bị cắt bỏ hình ảnh từ chương trình đã tham gia. Cư dân mạng Hàn Quốc kiến nghị cấm mọi hoạt động của IZON và X1. Họ không chấp nhận nhóm nhạc ra mắt từ sự lừa đảo. Khán giả vẫn đang đợi kết quả cuối cùng từ cảnh sát để biết được sự thật, đâu mới là thành viên chính thức của các nhóm nhạc dự án được tạo ra bởi Produce. Vị trí số 5, nghệ sĩ YG và SM sử dụng chất cấm. Việc nghệ sĩ sử dụng chất kích thích vốn không phải lần đầu tiên nghe đến, nhưng sức ảnh hưởng của sự việc vẫn đủ khiến cho các công ty lao đao. Vào tháng 6, thì trang Dispatch đưa ra bằng chứng tố cáo nam ca sĩ BI, trưởng nhóm Icon, thuộc gia đình YG sử dụng chất cấm. Sự việc xảy ra vào năm 2016 và đến năm 2019, bị trang này đem lên mặt báo. BI lên tiếng xác nhận trong quá khứ, anh từng tò mò và đã mua chất cấm, nhưng sau đó không sử dụng do sợ hãi. Dù vậy, anh vẫn muốn rời khỏi YG. Về phía YG, họ mất đi một nghệ sĩ tài năng, ngoài hát và nhảy còn có thể sáng tác và viết lời. Cũng trong tháng 6, một nam nghệ sĩ nổi tiếng trong Big Three phải hầu tòa vì liên quan ma túy. Những người hâm mộ nhóm nhạc huyền thoại Đông Bang Shinki gặp phải cú sốc khi biết nhân vật đó là của thành viên Park Yoo Chun. Ngoài làm ca sĩ, anh còn được biết đến với vai trò diễn viên thực lực, nổi tiếng qua các phim Hoang tử gác mái, Chuyện tình Sun Kyun Kwan, Cô gái thấy mùi hương. Trước đó 2 tháng, anh bị cáo buộc sử dụng ma túy cùng vị hôn thê cũ là Won Hana, cháu gái nhà sáng lập tập đoàn Nam Giang Diary. Sau khi thừa nhận phạm tội, phán quyết của tòa án cuối cùng dành cho anh là 2 năm tù treo. Nếu trong thời gian này lại tái phạm thì phải nhận mức án 10 tháng tù giam. Sự việc này khiến diễn viên họ Bắc bị công ty quản lý cắt hợp đồng. Điều anh muốn không phải là cùng em hẹn hò hay chỉ đơn thuần yêu đương, mà chính là muốn kết hôn với em, anh muốn cưới em làm vợ. Đó là một quyết định quan trọng và tôi sẽ sống với người con gái ấy đến hết cuộc đời. Tôi không biết chính xác khi nào mình xác định muốn tiến tới hôn nhân. Ở bên cạnh nhau, niềm tin dành cho cô ấy càng thêm vững chắc. Vì đối phương là cô ấy nên tôi quyết tâm sẽ ở bên người phụ nữ ấy suốt đời. Nếu có người nói những câu tương tự như thế này với bạn, thì đừng vội cảm động, vì có thể sau 1 năm 8 tháng, chính người ấy sẽ đệ đơn ly hôn mà không hề báo trước.
như cách nam diễn viên Song Joong Ki đã làm với Song Hye Kyo. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau điểm danh đến sự kiện thứ tư, những vụ ly hôn gây chấn động. Vụ ly hôn thứ nhất, cặp đôi Song Song. Cặp đôi Song Song bén duyên từ bộ phim Đình đám hậu duệ mặt trời vào năm 2016. Những ngày tháng cùng nhau trên phim trường đã dẫn đến một đám cưới thế kỷ vào năm 2017. Cặp đôi hết sức được lòng người hâm mộ vì cả tài năng và nhan sắc, họ được mệnh danh là chuyện tình cổ tích. Thế nhưng đây là câu chuyện có kết thúc buồn khi nam chính đệ đơn ly hôn trước, khiến dư luận chỉ mũi dùi vào nữ chính, làm dấy lên các tin đồn cô được đại gia Hồng Kông bao nuôi, ngoại tình với bạn diễn, bị chồng phát hiện và lỗi lầm trong cuộc chia tay này là do cô. Về phía Song Joong Ki, anh cũng bị bủa vây với tin đồn yêu đương bên ngoài với bạn của vợ. Kết quả là họ thuận tình ly hôn, không xảy ra tranh chấp hay phân chia tài sản. Một luật sư người Hàn phân tích, nếu như đối phương có chứng cứ xác thực tố bên kia là người gây ra lỗi, thì sẽ không thể thỏa thuận ly hôn trong yên bình. Thật vô lý khi cho rằng lỗi thuộc về bên B khi bên A nộp đơn ly hôn ra tòa. Cho nên, việc nói Song Hye Kyo là người có lỗi là những cáo buộc vô căn cứ. Hai người đã xin ly hôn và tiến hành thủ tục thuận tình ly hôn, không có tranh chấp phản đối. Điều đó có nghĩa là Song Hye Kyo không phải là bên duy nhất có lỗi. Song Joong Ki luôn từ chối nói về lý do ly hôn, còn vợ cũ của anh thì cho biết lý do là bởi vì cả hai có sự khác biệt trong tính cách và không thể vượt qua được để hòa hợp. Theo Nielsen, sau khi ly hôn, hai người có động thái trái ngược hoàn toàn. Song Hye Kyo gây bất ngờ với hình tượng ngày càng quyến rũ, xuất hiện với nhiều show quảng cáo hơn. Vào tháng 10, trang The Independent công bố danh sách top 10 mỹ nhân đẹp nhất làng giải trí Hàn. Không ai khác chính là Song Hye Kyo đứng ở vị trí số 1. Sau ly hôn, cô đã đăng ký một khóa học nghệ thuật ở Mỹ và có vẻ như đang tận hưởng lại cuộc sống độc thân. Song Joong Ki thì ngược lại, anh kính tiếng hơn trước, hầu như cuộc sống chỉ xoay vần giữa nhà và trường quay. Cũng là ly hôn nhưng là cặp đôi quốc dân, Go Hee Sun và An Jae Hyun lại đưa chuyện gia đình lên mặt báo. Cùng đến với vụ ly hôn thứ hai của nàng cỏ trong Boys Over Flowers. Trước khi ly hôn thì đây là cặp đôi khiến cho mọi người ngưỡng mộ và tin tưởng vào tình yêu. Năm 2016 họ đến với nhau bằng một lễ cưới giản dị. Thay vì tổ chức đình đám, họ đã quyên góp kinh phí làm đám cưới cho bệnh viện. Khi đến với nhau, Go Hee Sun đã nổi tiếng vượt phạm vi Hàn Quốc với bộ phim Boys Over Flowers. Còn An Jae Hyun là lính mới với những vai phụ nhỏ nhoi. Dù vậy cũng không ngăn họ dành cho nhau những hình ảnh yêu thương tình tứ. Trong chương trình thực tế, Newlywed Diary, người xem cảm thấy sự ngọt ngào qua những cử chỉ chăm sóc của người chồng trẻ và nụ cười hạnh phúc của cô vợ. Hôn nhân của họ bình dị và là hình mẫu của nhiều cặp đôi. Sự việc thay đổi sau 2 năm. Tháng 8 năm 2019, Go Hee Sun đăng một bức ảnh lên Instagram cùng tâm sự sắp tới chồng cô thông qua người đại diện sẽ thông báo việc ly hôn, còn cô thì muốn cứu vãn cuộc hôn nhân này. Sau dòng tâm sự đó là chuỗi ngày hai bên đấu tố nhau, phơi bày những góc khuất sau hôn nhân khiến người xem ái ngại thay. Trước những cáo buộc ngoại tình từ vợ, An Jae Hyun yêu cầu cô đưa ra chứng cứ. Go Hee Sun không thể đưa ra những bằng chứng thuyết phục, cộng với việc Dispatch công khai toàn bộ tin nhắn giữa hai người cho thấy Go Hee Sun vẫn còn muốn níu kéo, còn chồng cô thì thờ ơ. Những hành động kể xấu chồng khiến cho An Jae Hyun đã đệ đơn kiện ly hôn với cô và hiện tại thì sự việc vẫn chưa có hồi kết. Việc này còn khiến cho người hâm mộ sốc hơn cả khi song song ly hôn, vì công chúng không ngờ họ chọn cách kết thúc tình trang theo hướng tiêu cực như vậy. Năm 2019 là một năm lao đao của đế chế YG. Những scandal trong năm nay khiến cho người hâm mộ lo ngại về tương lai của công ty này. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về sự tụt dốc của YG. Peninsula. Chuỗi ngày tháng tăm tối bắt nguồn vào tháng 1 năm 2019. Hộp đêm Peninsula do Suwon của nhóm Big Bang quản lý xảy ra bạo lực quấy rối tình dục. Cảnh sát đã khởi động vụ điều tra sau khi truyền thông nước này rộ lên tin đồn Suwon cung cấp dịch vụ tình dục bất hợp pháp cho các nhà đầu tư. Sau đó anh còn vướng phải nhiều cáo buộc khác như là tàng trữ, cung cấp ma túy cho khách hàng. Trong thời gian điều tra, đài MBC liên tục cung cấp những đoạn clip tố cáo việc phạm pháp xảy ra trong Peninsula trong chương trình New Desk. Một đoạn clip quay lại cảnh nhân viên của câu lạc bộ thô bạo lần lượt lôi hai người phụ nữ vào phòng rồi xâm hại. Hay là clip CCTV, một người đàn ông bị CEO và đám đông đánh hội đồng. Ngoài Peninsula, hàng loạt tụ điểm giải trí người lớn bị điều tra, trong đó có Arena cũng thuộc quản lý của ca sĩ Suwon. Dù từng nắm tới 40% cổ phần vào năm 2017 và là giám đốc câu lạc bộ, sau khi bị cáo buộc các tội trạng kể trên, Suwon đã rút khỏi vị trí này và cho biết bản thân chỉ có vai trò quảng bá chứ không trực tiếp điều hành.
Hoạt động mại dâm tra tấn phụ nữ thường diễn ra tại các phòng tiếp khách VVIP của Benninson và Arena. Phụ nữ thường sẽ bị đánh thuốc, ép buộc bằng bạo lực tại quán bar, sau đó bị lôi vào các phòng để thực hiện quá trình phạm tội tình dục. Các bar này thường thuê là căn hộ tại các tòa nhà văn phòng và sửa sang thành nơi phục vụ quá trình chơi ma túy, hiếp dâm tập thể, bạo hành phụ nữ, quay clip tình dục. Những phụ nữ bị đưa vào đây thường phải phục vụ hết mọi yêu cầu bệnh hoạn của khách hoặc là bị họ tra tấn, đánh đập, tấn công tình dục đến ngất đi, nặng hơn là bị xuất huyết. Hành vi phạm pháp kinh khủng hơn của các club này là dẫn các tiếp viên chỉ mới ở độ tuổi trẻ em, trẻ vị thành niên vào phục vụ tình dục cho khách. Họ có một đội ngũ những người chuyên đi săn các bé gái có hoàn cảnh đặc biệt như là bỏ nhà đi bụi, không nơi nương tựa. Trải qua sự kinh khủng của những căn phòng hạng sang, nhiều bé gái đã liên tục phải phá thai, cắt bỏ tử cung, chấn động tâm lý. NBC cho biết đã che giấu vụ việc này. Cựu giám đốc điều hành của Benninson, ca sĩ Sean đã trả cho cựu cảnh sát Cannes 20 triệu won, khoảng 17,704 đô la Mỹ để gửi cho nhóm điều tra vụ án. Lee Sun-hun, đồng CEO của Benninson, thừa nhận hối lộ 20 triệu won, tương đương 414 triệu đồng cho cảnh sát. Cũng bị bắt giữ với Seon-ri còn có ông Yoo In-suk, cựu giám đốc điều hành UD Holdings, doanh nghiệp đầu tư vốn vào Benninson, đồng thời là chồng nữ diễn viên Park Han-byun. Người này thừa nhận từng cùng với Seon-ri cung cấp gái mại dâm cho các đối tác nước ngoài, còn nam ca sĩ thì một mực phủ nhận hành vi sai trái. Giữa tháng 5 năm 2019, thẩm phán xử lý vụ án cho hay, căn cứ bằng chứng buộc tội, lời khai của nghi phạm cùng với nhiều yếu tố khác, chưa thể bắt giữ Seon-ri và Yoo In-suk. Hai nghi phạm được thả khỏi sở cảnh sát Junnan. Sự việc này khiến cho Seon-ri giải nghệ, chấm dứt hợp đồng với công ty quản lý. Vụ scandal như một vụ nổ Big Bang, trong đó sự liên đới đến lực lượng cảnh sát và những người quyền lực. Thế nhưng sau vụ án họ vẫn tự do đi lại trên phố, còn những nạn nhân nữ lại không được bảo vệ thích đáng. Cuối tháng 5 năm 2019, theo OKPop, 18 đoàn thể phụ nữ đồng loạt đứng trước nhà xanh, Sở Cảnh sát Seoul để phản đối việc các cơ quan chức năng xử lý chưa thỏa đáng đối với loạt bê bối tại Benninson. Dòng người biểu tình yêu cầu Tổng thống phải chịu trách nhiệm về những gì mà cấp dưới của ông vừa làm, đồng thời phải nỗ lực để ngăn chặn tội ác, kêu gọi Quốc hội sửa đổi luật liên quan đến việc bóc lột phụ nữ và thông qua quyết định sửa đổi luật chống bạo lực tình dục. Seon-ri được thả chưa bao lâu thì đến lượt thành viên Daesung cùng với nhóm gặp hàng. Cụ thể là tòa nhà Anh sở hữu bị cáo buộc chứa chấp hoạt động bất hợp pháp liên quan đến ma túy và mại dâm. Anh đã viết một lá thư xin lỗi. Từ quân đội cho biết mình không biết tình hình về tòa nhà vì đã mua nó trước khi nhập ngũ. Tuy nhiên thì Kukmin Ilbo đăng tải tin tức độc quyền, Daesung đã tìm hiểu tất cả những trách nhiệm pháp lý của tòa nhà khi chứa chấp các doanh nghiệp có liên quan đến mại dâm. Anh đã tham dự một cuộc họp vào năm 2017, nơi anh đặt ra nhiều câu hỏi liên quan đến vấn đề này. Một trong những người đã tham gia cuộc họp với Daesung tại một công ty luật đã tiết lộ điều này. Ngoài Daesung, cuộc họp hôm đó còn có sự tham gia của nhiều luật sư, một đại lý bất động sản và một giám đốc ngân hàng. Theo OKPop, cảnh sát đang cân nhắc điều tra nam ca sĩ nhằm làm rõ vai trò quản lý của anh với bất động sản này. Anh có nguy cơ lãnh 7 năm tù vì tiếp tay cho doanh nghiệp phạm pháp. Bên cạnh hàng loạt sự cố của cả nhà, Chủ tịch Jang Hyun-suk cũng đối mặt với nhiều cáo buộc trốn thuế, hối lộ, chạy án cho nghệ sĩ, môi giới mại dâm. Dù không có chứng cứ buộc tội, nhưng điều này ảnh hưởng không nhỏ đến uy tín của công ty. Đến tháng 6 năm 2019, người đứng đầu của YG cũng quyết định rời bỏ đế chế này, kéo theo người em Jang Min-suk, người giữ vị trí CEO. Linh hồn của YG đã ra đi. Liệu tương lai đế chế này có thành một công ty nhỏ không tên tuổi như đã được tiên tri từ trước? Còn ở hiện tại, cựu chủ tịch Jang đang hợp tác điều tra về cáo buộc đánh bạc trái phép và bê bối mua bán chất cấm của ca sĩ BI. Sau hàng loạt scandal và sự ra đi của những cái tên chủ chốt, mới đây vào tháng 11, nữ ca sĩ CL, trưởng nhóm nhạc đình đám 2NE1, cũng chấm dứt hợp đồng với công ty. Tiếp bước cô là nhóm thực tập sinh cùng với các nhân viên của đại gia đình này. Trong quý 3 năm 2019, YG Entertainment là công ty có lợi nhuận hoạt động thấp nhất trong Big Three. Trong 3 tháng, tháng 7, tháng 8 và tháng 9, công ty này chỉ thu về mức lợi nhuận vỏn vẹn 5 triệu won, tương đương với 96,6 triệu Việt Nam đồng, trong khi SM đạt 14,3 tỷ won, tương đương 276,7 tỷ Việt Nam đồng. JYP đạt 12,2 tỷ won, tương đương 236,1 tỷ Việt Nam đồng. Mặc dù YG có ác đông musician vừa trở lại rất thành công và Blackpink cũng liên tục đẩy mạnh các hoạt động ở nước ngoài, thế nhưng từng đó vẫn chưa đủ để cứu vớt tình hình ảm đạm của công ty này.
Bên cạnh những con số, thái độ của các nghệ sĩ khác cũng cho thấy tình cảnh của YG giai đoạn này. Trong một chương trình truyền hình, Jaemin của NCT Dream đã kể tên 3 công ty giải trí hàng đầu Hàn Quốc hiện nay. Và thay vì chọn cách né tránh, Jaemin đã thẳng thắn trả lời, đó chính là SM Entertainment, JYP Entertainment và Big Hit Entertainment, đồng thời bỏ qua YG.